sẽ ra sao khi bạn sống chung với những hiện tượng siêu nhiên huyền bí và thường xuyên bị đánh thức vào giữa đêm? Mình đoán không ai trong số các bạn muốn có được những trải nghiệm kinh hoàng đó, và trường hợp sau đây cũng vậy. Mặc dù rất sợ và không muốn đối diện với những thứ ma quái kia, nhưng một thanh niên xin được ẩn danh đã phải trải qua những điều khủng khiếp nhất khi ở bên trong ngôi nhà thuê này. Anh cho biết nơi anh đang sống thường xuyên bị mất điện, thậm chí đèn trong nhà đôi khi nhấp nháy rất ma quái. Một đêm nọ, trong khi chuẩn bị lên giường, người thanh niên đã bị dọa cho chết khiếp bởi một sự kiện quái gở này. Lúc bấy giờ đèn trong nhà bắt đầu nhấp nháy, nhưng điều đó không làm cho người thanh niên bận tâm, bởi anh đang bị thu hút bởi những âm thanh tiếng động đang vang ra từ nhà bếp. Từ từ anh đi vào kiểm tra thì ngay trước mặt anh lúc bấy giờ, những chiếc muỗng, nĩa trong bếp đang bay lơ lửng trong không khí. Và khi có sự xuất hiện của người thanh niên, những món đồ vô tri đó đã đột ngột rơi xuống sàn. Đây không phải lần đầu tiên những sự kiện ma quái xảy ra, nhưng không còn sự lựa chọn nào khác buộc người thanh niên phải nén lại và sống chung với những hiện tượng siêu nhiên đó. Mặc dù anh ta không hề dễ chịu khi chứng kiến những hiện tượng siêu nhiên này. Một thanh niên người Nhật có tên là Aniki đến từ trang TikTok Aniki131 đã có chia sẻ những trải nghiệm đáng sợ mà chính anh ta là người trong cuộc. Aniki cho biết anh có sở thích đi chơi xa bằng xe RV bởi nó có thể cho anh một cảm giác thoải mái nhất khi anh dừng chân nghỉ ngơi bất cứ nơi nào anh muốn mà không phải quá lo lắng cho những điều kiện cơ bản. Nhưng trong một lần dừng chân qua đêm ngay cạnh một cung đường vắng, kế bên là một khu rừng trải dài hàng cây số, Aniki đã có được những trải nghiệm ma quái mà trước đây anh chưa một lần trải qua. Một đêm muộn, trong khi đang say giấc, Aniki đã bị đánh thức bởi những âm thanh lớn phát ra bên ngoài xe. Nhưng khi anh đi một vòng kiểm tra, lại không thấy gì bất thường cả. Vài lần như thế, lần cuối cùng Aniki đã dùng máy quay để ghi lại cái hiện tượng kỳ lạ đó. Và đây là những gì anh ấy đã quay được. さっき助手席の椅子が勝手に倒れたんですよ。だから今急遽カメラ回してます。本当に意味わかんない。ほらほらほらほら。は？ちょっと開けます。誰もいない。お上はこんな感じ。汚ねー。ん？は？え？なになになになに？どうなってんの？え？待って待って待って待って。え？やばすぎだろこれ。は？気持ち悪い。どういうこと？はいややばすぎだろマジでこれ。誰もいないよなマジで。よいしょ。この布団の中に隠れてんだろ。おいおらさすがにねえか。 Chỉ trong một đêm, Aniki đã chứng kiến tận 2 lần sự chuyển động quái dị của 2 cái ghế trước xe. Và mặc dù khi đó Aniki đã kiểm tra kỹ lưỡng bên trong xe để xem có gì khiến cho cái ghế di chuyển ma quái như thế không, nhưng rõ ràng trong xe và cả xung quanh không hề có gì cả. Quá mệt mỏi về khuya,
Aniki đã đặt chết một máy quay bên ngoài, hướng thẳng vào xe và đi nghỉ ngơi. Khoảng vài giờ sau, khi mặt trời chưa ló dạng, một sự kiện kinh hoàng khác lại xảy ra, đã khiến cho Aniki phải rời đi ngay trong đêm. Không thể tưởng tượng được cánh cửa ra vào bên hông chiếc xe RV đang tự mở ra và đóng lại rất mạnh, giống như đang có một người giận dữ đang cố tình phá nát chiếc xe RV của Aniki vậy. Nhưng một điều mà quái không ngờ, đó là chiếc camera được Aniki đặt bên ngoài trước đó lại không bắt được bất cứ một hình ảnh nào cho thấy đang có người bên ngoài. Sự kiện kinh hoàng cuối cùng xảy ra đã vượt quá sức chịu đựng của Aniki, nên ngay lập tức anh đã rời đi ra khỏi khu vực đáng sợ đó. Và cho đến nay trên trang cá nhân của mình, Aniki không còn chia sẻ thêm bất kỳ một đoạn phim nào về lần trải nghiệm kinh hoàng ở một nơi hoang vắng như thế này nữa. Nếu bạn là người thường xuyên theo dõi kênh, chắc chắn bạn đã từng xem qua những phần phim ma quỷ nói về những lần hiện ra của những bóng ma của những người lính ở khu vực Gettysburg. Và những đoạn phim quay được ma bên trong khu vực này mang tính xác thực rất cao, bởi chúng được ghi lại bởi những người không chuyên. Và nhắc là những gì đã xuất hiện trên phim cho thấy những đặc điểm trùng hợp đến rợn người khi những đoạn phim ma này được chia sẻ lên các nền tảng. Và đoạn phim sau đây cũng không ngoại lệ. Nó được chia sẻ cách đây 10 năm trước bởi một người dùng YouTube có tên là Revelation of America. Đoạn phim tâm linh đã thu hút hàng triệu lượt xem và hàng chục ngàn lượt thích. Bạn hãy xem anh ta đã quay được gì trên phim nha. Xin mời. Holy crap. Down by the canyon, see that? Oh, what is that? Wait, shh. Oh my god. Is it? No way. What is that? I have no friggin' idea. Did you get that on the camera? It's recording. Oh my gosh, did you see that? Did you, honestly? I wouldn't believe it unless we recorded it. Người đàn ông nói rằng trước đó anh đã được người kiểm lâm viên ở đây đã kể cho anh nghe về những lần hiện ra đáng sợ bên trong khu vực này, chính xác là ở ngày 2 khẩu pháo 150 kia. Và khi anh ta đã xác định được vị trí thường xuyên xảy ra những hiện tượng siêu nhiên, anh đã dừng xe và ngồi bên trong để xem có điều gì lạ xảy ra không. Và chưa đầy nửa tiếng sau, một hình dáng mơ hồ đang đi ra từ 2 khẩu pháo kia và dần dần tan biến vào không khí. Rõ ràng, hình dáng mờ nhạt kia là một người lính đang mặc quân phục của cuộc nội chiến. Sự hiện ra và biến mất đáng sợ kia đã lọt vào tầm mắt của hai người đàn ông đang ngồi trong xe. Và cả hai khi đó đều sốc nặng khi tận mắt họ đã được chứng kiến một hiện tượng siêu nhiên hiện ra rõ ràng như thế. No way. What is that? I have no friggin' idea. Did you get that on the camera? Và có lẽ đây là đoạn phim đầu tiên họ quay được mà cũng là đoạn phim cuối cùng được họ chia sẻ lên trang YouTube cá nhân. Bởi đã hơn 10 năm trôi qua, họ không còn chia sẻ thêm bất kỳ một đoạn phim ma quái nào tương tự như vậy lên trang kênh nữa.